Hiện tại thì ông anh đang có mặt tại Agribank để chuẩn bị bàn giao nội thất. Cả nhà hãy cùng theo chân ông anh nhé. Giờ thì hãy tiếp tục theo chân mình mang từng sản phẩm vào setup tại phòng thực tế nhé. Giờ thì hãy cùng mình khui chiếc ghế ăn này nhé.